Chào bạn, tôi là Hà Vũ. Trong video ngày hôm nay, tôi sẽ chia sẻ về EQ, trí thông minh cảm xúc, một chỉ số vô cùng quan trọng đóng vai trò then chốt cho hạnh phúc và thành công của con bạn. Vậy trí thông minh cảm xúc là gì? Vì sao nó lại quan trọng và có những cách nào bạn có thể áp dụng nó trong việc dạy con hàng ngày? Trí thông minh cảm xúc chính là năng lực thấu cảm, là khả năng làm chủ và điều tiết cảm xúc. Những người có trí thông minh cảm xúc có thể hiểu chính mình và hiểu được người khác. Họ thường rất tự tin bởi có kỹ năng giao tiếp tốt, biết cách xử lý các xung đột diễn ra trong đời sống hàng ngày và trong công việc. Họ thường có đời sống lạc quan, hạnh phúc, ổn định vững vàng về mặt cảm xúc, không dễ bị căng thẳng hay trầm cảm nhờ hệ miễn dịch cảm xúc lành mạnh. Nhiều nghiên cứu đã chỉ ra trí thông minh cảm xúc có thể quyết định đến 80% thành công và hạnh phúc của một con người. May mắn thay, trí thông minh cảm xúc không chỉ phụ thuộc vào tư chất thiên bẩm mà có thể rèn luyện và học hỏi hàng ngày. Vậy, làm thế nào để giúp con phát triển được trí thông minh cảm xúc? Sau đây là 8 cách thức mà tôi muốn chia sẻ cùng bạn. Cách thứ nhất, tình yêu thương, lòng trắc ẩn bao dung đối với con. Tình yêu của bạn đối với con, sự chăm chút lo lắng của bạn dành cho con, lòng trắc ẩn của bạn trước những lỗi lầm sai sót của con khiến con bạn cảm thấy bình an và được che chở, một trong những điều kiện quan trọng nhất để phát triển trí thông minh cảm xúc. Một đứa trẻ được yêu thương sẽ biết yêu thương, một đứa trẻ được chăm chút lo lắng đúng cách sẽ biết quan tâm chăm chút cho người khác. Một đứa trẻ được bao dung tha thứ cho những vấp váp sai lầm của mình trong quá trình lớn lên cũng sẽ học được cách khoan dung độ lượng với những người xung quanh. Cách thứ hai, hãy công nhận và chấp nhận con bạn. Hãy tôn trọng cảm xúc của con, không nên kỳ thị những cảm xúc tiêu cực ở con. Nhu cầu cơ bản ở mỗi con người để có được sự tự tin, để cảm thấy mình là người có giá trị với người khác, có giá trị với cuộc đời này chính là nhu cầu được công nhận như những gì mình đang là. Việc bạn coi trọng con, công nhận và chấp nhận con với những mảnh yếu sẽ khiến con bạn cảm thấy chúng có giá trị. Không gì tồi tệ bằng việc một đứa trẻ bị chối bỏ, bị lạnh nhạt và bị coi thường. Nếu bạn đã từng trải qua những điều này, bạn hẳn biết rằng nó sẽ gây nên những cảm xúc tiêu cực và có thể để lại những di chứng trong tâm hồn. Mọi cảm xúc đều thuộc về một con người và vì thế chúng đều bình đẳng. Với những cảm xúc tiêu cực của con, việc bạn kỳ thị, xa lánh, chối bỏ sẽ khiến con xa lánh và chối bỏ chính cảm xúc của mình, sẽ chán ghét, thất vọng về chính mình và từ đó thiếu tự tin ở bản thân. Khi bạn trân trọng, công nhận và chấp nhận con mình, con bạn sẽ học được cách chấp nhận chính bản thân và những người xung quanh. Cách thứ ba, thành thật với cảm xúc, nhận diện và gọi tên nó. Con trẻ có một khả năng thiên phú, có những anten cảm xúc rất nhạy bén, có thể bắt được mọi tín hiệu cảm xúc từ bạn ngay cả khi bạn cố tình che giấu. Khi bạn đang có những bất ổn trong lòng, con bạn sẽ bất ổn theo. Không nhất thiết phải kể hết cho con những điều bạn đang phải chịu đựng hay bạn đang trải qua, nhưng bạn có thể nêu gương cho con bằng cách thành thật, nói cho con biết mình đang cảm thấy ra sao. Nếu như bạn mệt mỏi sau một ngày làm việc căng thẳng, bạn có thể nói: hôm nay bố hoặc mẹ có nhiều việc ở chỗ làm, đã không được nghỉ ngơi hay không kịp ăn bữa trưa nên bây giờ rất mệt mỏi và cần được yên tĩnh. Vậy các con hãy bảo ban và chơi với nhau nhẹ nhàng để bố hoặc mẹ có thể được nghỉ ngơi. Khi con khóc và trốn vào một góc, có thể nói: mẹ thấy con đang khóc và đang trốn ở đây, có phải con đang cảm thấy buồn và cô đơn hay không? Bố hoặc mẹ có thể giúp gì được cho con. Khi bạn làm điều này từ lúc con còn nhỏ, con bạn sẽ dần hiểu được cảm xúc của mình, cảm xúc của những người xung quanh như thế nào, hiểu được những gì đang diễn ra ở bên trong mình và sẽ tìm được kết nối với chính mình. Cách thứ tư, dạy con tự lập, biết chịu trách nhiệm, biết giúp đỡ, chia sẻ. Những đứa trẻ tự lập, chăm chỉ, biết chịu trách nhiệm với những gì mình đã làm, biết giúp đỡ, biết chia sẻ sẽ là những đứa trẻ có phẩm chất của người từ ái. Bạn đừng nên sốt ruột khi con làm quá lâu hay làm chưa tốt việc nào đó mà bạn giao. Hãy nhớ rằng bạn đã cần rất nhiều năm để có thể cảm thấy những việc bạn đang làm thực sự trở nên đơn giản. Việc bạn dùng lăng kính của mình, kinh nghiệm hiện tại của mình để đối chiếu và so sánh với con là không công bằng. Chỉ cần bạn cho con thời gian, kiên nhẫn chỉ bảo, con bạn sẽ làm tốt được những việc phù hợp với lứa tuổi và năng lực của mình.
Cách thứ 5, cho con vận động, tiếp xúc chơi đùa chạy nhảy ngoài thiên nhiên. Thiên nhiên chính là người thầy vĩ đại nhất. Việc vận động ở bên ngoài không chỉ giúp con bạn cân bằng cảm xúc, phát triển tốt các giác quan, khuyến khích sự tò mò, khám phá tìm hiểu thế giới, mà còn giúp cho con bạn có được sự kết nối với thế giới mà con đang sống và kết nối với thế giới ở bên trong con. Hãy quan sát con bạn khi chạy nhảy vui chơi ở bên ngoài, bạn sẽ thấy nhiều khi để cho con hạnh phúc và có sự cân bằng, bạn không cần phải tốn kém mua những đồ chơi đắt tiền hay đau đầu suy nghĩ đủ mọi cách, áp dụng đủ mọi phương pháp cao siêu trong dạy con. Cách thứ 6, hỗ trợ tạo điều kiện cho con giao lưu kết bạn, ủng hộ con chơi đóng vai, diễn kịch hay chơi đồ hàng. Trẻ em cần trẻ em để phát triển. Việc bạn ủng hộ con, tạo điều kiện cho con gặp gỡ, tiếp xúc, có thêm bạn bè sẽ khiến con có sự cân bằng và nhanh học được các kỹ năng xã hội cần thiết cho cuộc đời của chúng. Thậm chí những va chạm, xung đột trong khi tương tác, không khi chơi cùng với bạn là cơ hội tuyệt vời cho con học hỏi và rèn luyện các kỹ năng ứng xử, cũng như có thêm các trải nghiệm cảm xúc. Khi bạn khuyến khích và ủng hộ con chơi đóng vai, diễn kịch hay chơi đồ hàng, bạn đang hỗ trợ con trong việc phát triển khả năng thấu cảm người xung quanh. Đừng xem nhẹ những trải nghiệm mà con bạn đang có hứng thú, dù là những trải nghiệm nhỏ nhất. Nó đều là những nhân tố quan trọng để con bạn trưởng thành và lớn lên. Cách thứ 7, tiếp xúc với âm nhạc. Việc bạn cho con tiếp xúc với âm nhạc từ khi còn rất nhỏ sẽ khiến cho bộ não của con bạn phát triển tích cực. Có rất nhiều sách vở viết về tác dụng kỳ diệu của âm nhạc đối với sức khỏe và sự phát triển của con người mà bạn có thể tìm đọc. Âm nhạc không chỉ có tác dụng giải trí hời hợt ở bên ngoài mà tác động rất lớn đến sự phát triển của bộ não. Có thể nghe nhạc hàng ngày, có thể nhảy múa, ca hát vui vẻ sẽ khiến con bạn vui vẻ, hạnh phúc và có sự cân bằng về cảm xúc. Còn nếu như con bạn có thể học chơi một nhạc cụ nào đó sẽ rất tốt cho sự phát triển đại não của con. Cách thứ 8, chơi cùng con. Dạy con từ xưa đến nay cơ bản do những người phụ nữ, những người mẹ đảm nhiệm, nhưng ảnh hưởng của người cha đối với con cái lại vô cùng to lớn. Đã có nghiên cứu về tâm lý giáo dục chỉ ra rằng nếu người cha dành thời gian cho con, chơi với con và chia sẻ việc dạy con với người bạn đời, đứa trẻ sẽ phát triển tốt về mặt cảm xúc, sẽ vui vẻ và hạnh phúc hơn rất nhiều. Việc bạn dành thời gian vui chơi, trải nghiệm và đồng hành cùng con sẽ giúp con tăng chỉ số thông minh cảm xúc, đồng thời góp phần quan trọng tạo nên sự gắn kết cha con bền chặt, một yếu tố then chốt giúp con bạn có được năng lực phục hồi, có thể vượt qua được những khó khăn nghịch cảnh của cuộc sống sau này. Rèn luyện trí tuệ cảm xúc là một quá trình, không phải ngày một ngày hai mà có thành tựu. Với các cách mà tôi gợi ý, bạn chỉ nên dùng cách nào mà bản thân bạn cảm thấy có lý và bị thuyết phục nhất. Đừng nên gây áp lực lên chính mình. Nếu như bạn thực sự muốn áp dụng những chia sẻ này thì hãy chọn ra cho mình 3 đến 5 cách mà bạn thấy dễ thực hiện nhất để bắt đầu. Hãy thật kiên trì, hãy cho con mình và cho chính mình thời gian. Khi bạn có những thay đổi tích cực dù là nhỏ nhất, bạn đang góp phần thay đổi một kết quả theo hướng mà bạn thực sự mong muốn.